ghen tuông nổi lên. Ông bố chồng điên cuồng tấn công chồng cũ Maria. Bình thường ông bố chồng đi lại còn khó, vậy mà hôm nay đánh chồng cũ Maria rất nhanh nhẹn, ra tay dứt khoát đến lạ. Ông bố chồng hỏi em gái Maria, chẳng phải các người nói đã đuổi chồng cũ Maria đi rồi sao? Sao anh ta lại quay về? Chồng cũ Maria nói chuyện này không liên quan đến họ, anh ta đúng là đã bị Maria đuổi đi, hôm nay quay lại chỉ để lấy đồ. Ông bố chồng bảo ở đây không có đồ của anh, rồi bắt chồng cũ Maria lập tức rời đi, nếu không thì ông sẽ không khách sáo. Chồng cũ Maria nói lấy đồ xong sẽ đi ngay, rõ ràng ông bố chồng lại bị Maria lừa. Sở dĩ ông đụng mặt chồng cũ Maria, có lẽ vì chồng cũ Maria quay về sớm hơn dự tính, nếu không thì sao lại trùng hợp như vậy? Nếu chồng cũ Maria thật sự bị Maria đuổi đi, vậy tại sao chăn của anh ta vẫn còn? Ông bố chồng đúng là hồ đồ, vì tuổi già, ông lại rơi vào cái bẫy của Maria. Maria chỉ muốn ông bố chồng thương hại mình, rồi tiếp tục mang đồ tiếp tế. Maria vốn dĩ không hề để mắt tới ông bố chồng, chỉ có ông bố chồng là tự đánh giá quá cao, tuổi đã lớn, đi lại còn khó khăn. Maria sao có thể coi trọng ông bố chồng quá tự luyến, luôn nghĩ mình rất có sức hút. Thực ra, Maria chỉ muốn dựa vào ông bố chồng để sống tiếp. Chồng cũ Maria vẫn không chịu rời đi, anh ta nói ở ngoài không tìm được việc, cũng không có chỗ ở, anh ta muốn vào gặp Maria, xin Maria cho ở lại. Ông bố chồng không cho chồng cũ Maria gặp Maria, ông nói căn nhà này là của mình, ông hoàn toàn có quyền quyết định. Nếu chồng cũ Maria còn không chịu đi, ông sẽ gọi điện báo chính quyền, nói rằng chồng cũ Maria đã đánh Maria bị thương, giờ lại tới gây rối. Chồng cũ Maria hỏi Maria bị thương khi nào, sao anh ta không hề biết, vừa nói vừa định vào trong xem Maria, xem ra Maria bị thương chỉ là giả vờ, chỉ để ông bố chồng thương hại. Toàn thân ông bố chồng tràn đầy sức lực, hôm nay ông nhất định phải thể hiện trước mặt Maria. Em gái Maria thấy họ cãi nhau mãi, cũng không phải cách, liền bảo chồng cũ Maria đi trước. Có lẽ chồng cũ Maria cũng bị giấu chuyện, anh ta hỏi em gái Maria đang làm gì. Mọi thứ càng rối hơn, chúng tôi mạnh dạn suy đoán, có thể Maria muốn lợi dụng sự thương hại của ông bố chồng, tự biên tự diễn một màn kịch. Có thể Maria và chồng cũ Maria mâu thuẫn vì chuyện vợ bé, chồng cũ Maria không muốn tham gia nên bỏ đi vài ngày để đuổi vợ bé. Hôm qua Maria gọi điện cho ông bố chồng, còn giả vờ mình bị bệnh, nói là bị vợ bé đánh bị thương. Maria muốn ông bố chồng đuổi vợ bé của chồng cũ Maria đi, giảm bớt đối thủ cạnh tranh, lại khiến ông bố chồng thương hại mình, nhờ đó tiếp tục ở lại đây, còn được ông bố chồng tiếp tế. Điều Maria không ngờ là hôm nay ông bố chồng lại tới, lại còn gặp đúng chồng cũ Maria, trong khi chồng cũ Maria hoàn toàn không hiểu chuyện gì. Anh ta nghe nói Maria bị thương, cũng rất bất ngờ. Em gái Maria luôn bảo chồng cũ Maria đi trước, cũng vì sợ chuyện bị lộ, nếu lộ ra thì kế hoạch của Maria coi như hỏng. Người bị tổn thương nhất có lẽ là ông bố chồng. Ông nghĩ Maria cần mình, lại muốn nhân cơ hội này tiếp cận Maria, giành lại thiện cảm của cô. Nhưng ông không biết mình chỉ là kẻ chịu thiệt, vẫn không ngừng bênh vực Maria, chỉ để được Maria công nhận, rồi tìm cơ hội cầu hôn Maria lần nữa. Mọi người thấy suy đoán của chúng tôi có hợp lý không? Chúng tôi suy đoán vậy, cũng không phải không có lý do. Ông bố chồng và chồng cũ Maria cãi nhau ngoài sân, tiếng ồn Maria chắc chắn nghe thấy, nhưng Maria trong nhà lại im lặng suốt, dù không đi lại được, cũng không thể im lặng hoàn toàn. Vậy chỉ có một lý do, là Maria sợ bị lộ, nếu lộ ra không những không được thương hại, còn khiến ông bố chồng càng căm ghét, lại đuổi cô đi lần nữa. Còn chồng cũ Maria luôn muốn vào hỏi Maria cho ra lẽ, nhưng ông bố chồng không cho, nhờ ông bố chồng cản lại, kế hoạch của Maria coi như thành công. Tiếp theo, ông bố chồng sẽ tiếp tục lấy lòng Maria. Bị thiệt ở chỗ Maria, ông bố chồng về nhà gây sự với Abu. Ông vẫn bắt Abu đi tìm ba mẹ chồng. Abu nhất quyết không đi, ông mắng Abu không biết điều, đến mẹ ruột cũng không quan tâm, có con như vậy thì để làm gì. Ông đuổi Abu đi, nói đây không phải nhà nó. Abu đứng dậy định rời đi, còn nói với ông bố chồng, tôi đi sẽ dắt cả vợ cả đi theo, để ông ở lại một mình, xem còn gây sự với ai. Ông bố chồng gọi Abu quay lại, rồi nói với vợ cả, ông nể mặt cô, mới cho Abu ở lại. Thấy Abu không đi, ông lại tiếp tục gây sự. Ông bảo Abu sang nhà hàng xóm, mượn xi măng và cát, đổ cứng nền ngoài sân. Abu nói, hôm qua ông làm loạn nhà hàng xóm, tôi còn không lấy được tiền công, họ đã không chào đón tôi nữa, tôi không còn mặt mũi mượn đồ. Ông bố chồng nói không mượn cũng được, đi mua là xong, đằng nào nhà cũng cần xi măng và cát. Ông còn ném dép vào Abu, đuổi nó đi nhanh. Abu nói với ông bố chồng, ông giỏi thế,
sao không tự đẩy xe đi mượn? Ông bố chồng cầm xẻng định đánh, nói ông không làm ở đó, nên phải để Abu đi. Tiền công vẫn chưa thanh toán, đi lấy đồ trừ tiền công cũng được. Abu nói mọi chuyện do ông bố chồng gây ra. Tôi không dám đối mặt hàng xóm, nhưng Abu vẫn nghe lời. Sang hỏi thử, không được thì tính sau. Abu nói với ông bố chồng, hôm qua ông làm loạn thì sướng rồi. Tôi mất việc, giờ không có thu nhập, giờ còn bắt tôi đi mượn đồ. Tôi không đi. Abu đẩy xe tới trước mặt ông, bảo ông tự đi. Abu còn nói mình không dày mặt như ông. Ông bố chồng nói bị xúc phạm, hôm nay nhất định bắt Abu đi mượn xi măng. Nếu không mượn được, thì tự bỏ tiền mua. Abu nói mình không có tiền, bảo ông bố chồng đưa tiền. Ông bố chồng cũng nói không có, bắt Abu tự nghĩ cách, ra ngoài tìm việc, có tiền thì mua về. Ông bố chồng giờ đã khác, khiến người ta không hiểu nổi. Việc của Abu do ông phá hỏng, giờ lại bắt nó tiếp tục tìm việc. Xem ra ông đuổi Abu đi là có mục đích khác, chỉ là ông không dám nói ra. Vợ cả thấy ông bố chồng và Abu vẫn tiếp tục cãi nhau, cô đành đứng ra giảng hòa. Vợ cả khuyên ông bố chồng bớt giận, nhận lỗi về phía Abu. Cô hứa sẽ bảo Abu mượn xi măng và cát. Nói xong cô đẩy xe ra ngoài. Ông bố chồng nói với vợ cả, may có cô cầu xin giúp, không thì ông đã đuổi Abu đi rồi. Ông còn dặn Abu chở thêm vật liệu, đổ cứng hết nền bên ngoài. Vợ cả nói họ đã hiểu, rồi khuyên ông bố chồng vào nghỉ, đừng đứng ngoài kẻo lạnh. Sau đó cô gọi Abu đi cùng, bảo anh đi phía sau, còn cô sang xin hàng xóm, xem họ có thể tha thứ không. May là hàng xóm rất dễ nói, cho cô cát và xi măng. Đi được một lúc Abu dừng lại, nói anh không chịu nổi ông bố chồng nữa, anh muốn đưa vợ cả rời khỏi đây. Vợ cả nói rời đi thì được, nhưng thuê nhà cần tiền, hiện giờ họ không có, đợi tích góp rồi tính. Cô khuyên Abu nhịn thêm chút, ông bố chồng đã lớn tuổi, đừng đối đầu với ông. Về đến nhà, ông bố chồng đứng ngoài chờ sẵn, thấy họ về, ông bắt đầu chỉ chỗ làm việc hôm nay. Abu không thèm để ý, ông liền tới hỏi anh, chẳng phải anh nói không mượn được sao, hay là không chịu đi mượn? Giờ vật liệu đã có, hãy đổ cứng chỗ này đi. Ông chỉ vị trí cho Abu, bảo đổ vật liệu sang đó, rồi còn bắt Abu chở thêm nữa. Nói chừng này không đủ, Abu nói sẽ không đi nữa. Hàng xóm cho vậy đã là tốt lắm rồi. Nói xong anh quay vào lấy ống nước. Khoảng đất trước mắt rất rộng, nếu đổ cứng hết, kéo thêm 10 xe vật liệu cũng không đủ. Ông bố chồng đúng là dám nói, đổi lại là bạn, liệu có đem vật liệu xây nhà mình cho người khác dùng thoải mái không? Abu nối ống bơm nước vào xe, rồi đổ cát và xi măng vào trộn. Ông bố chồng đứng xa giám sát. Trộn xong ông lại chỉ đạo Abu làm tiếp. Abu bảo ông vào nghỉ, nhưng ông không chịu. Ông nói, ở đây là để giám sát Abu. Hai người chưa nói được mấy câu, ông bố chồng lại bắt đầu ra tay. Dạo này ông bố chồng rất hay nổi nóng, ông bắt đầu nhắm vào Abu. Vợ cả bảo Abu đừng chọc ông giận nữa. Cô lấy xẻng khỏi tay Abu, rồi phụ ông bố chồng làm việc. Cô còn bảo Abu vào nhà trông con út. Abu không chịu đi, anh vẫn muốn phụ làm. Ông bố chồng đuổi Abu đi. Ông nói, Abu làm việc nhà thì hay lười, đổ nên con không bằng ông. Abu hợp ra ngoài tìm việc, vừa làm vừa kiếm tiền. Ông lại giục Abu đi tìm việc. Abu nói anh sẽ không đi, việc vừa tìm được đã bị ông phá hỏng, giờ lại bắt anh đi tìm tiếp, làm gì còn việc nào chờ sẵn. Anh nhất quyết không đi nữa, chỉ ở lại trong nhà. Thấy Abu không nghe lời, ông bố chồng lại mắng anh. Thật ra mục đích của ông rất rõ, là tìm cách đuổi Abu đi, để Abu đi tìm ba mẹ chồng. Ông muốn biết tin của Soja, xem Soja sinh chưa, nhưng ông không dám nói thẳng. Abu cũng đoán ra ý ông, nên nhất quyết không đi. Abu quay lại nói, ông làm giỏi vậy sao không tự đi làm? Sao ông không tự đi tìm việc, cứ bắt tôi phải đi? Ông bố chồng cũng có thể kiếm tiền nuôi nhà. Ông bố chồng bắt đầu không thèm đáp. Ông bảo vợ cả tiếp tục trộn xi măng, rồi đứng dậy xoa phẳng mặt đất. Abu cứ lảng vảng trước mặt ông, hỏi ông còn việc gì muốn sai không? Nếu có, thì nói thẳng ra đi, đừng nói vòng vo nữa. Ông bố chồng mắng Abu lười biếng, có hai vợ phải lo, mà không chịu ra ngoài kiếm tiền, còn quay sang xin tôi tiền sữa cho con. Tôi không có, không đi làm thì chờ con đói đi. Xi măng đã hết, ông bố chồng lại bắt Abu sang nhà hàng xóm mượn tiếp. Abu rất không muốn đi, nhưng sợ bị đánh nên đành đồng ý. Con gái út vừa tỉnh giấc, vợ cả bế con ra ngoài. Ông bố chồng lại sai việc,
bảo vợ cả quét dọn lại nền đất. Ông muốn đổ xi măng lại toàn bộ chỗ này. Vợ cả dọn xong thì ngồi xuống nghỉ. Ông bố chồng lại tới nhờ cô khuyên Abu, bảo Abu ra ngoài tìm việc, không thể ở nhà mãi được. Vợ cả nói, hôm qua làm ầm ĩ bên nhà hàng xóm vậy, chắc họ không cho Abu làm nữa đâu. Đợi qua vài hôm tôi sẽ khuyên lại, để anh ấy ra ngoài thử xem. Ông bố chồng thấy Abu quay lại sai anh đẩy xe sang bên kia. Abu hỏi ông, còn cần bao nhiêu xi măng và cát nữa? Ông bố chồng nói phải đổ kín chỗ này, ít nhất còn cần hơn chục xe vật liệu. Abu nói với ông, đây là chuyến cuối cùng, tôi không sang nhà hàng xóm mượn nữa. Muốn đổ kín thì ông tự đi mua. Xi măng và cát nhà ai cũng không phải từ trên trời rơi xuống, còn cần thì ông tự đi mượn. Tôi không muốn sang đó mất mặt nữa. Người quay phim lại mang cho vợ cả rất nhiều vật tư. Vợ cả cảm ơn anh ta, rồi mang số đồ đó vào bếp. Ông bố chồng cứ nhìn chằm chằm đống vật tư trong tay vợ cả. Không biết có phải ông không dám đối diện người quay phim hay không, vì mỗi lần trong nhà thiếu đồ đều là người quay phim giúp họ. Còn mỗi lần ông bố chồng đi tìm Maria đều mang đồ cho bên đó. Những chuyện này chỉ người quay phim biết. Ông bố chồng không dám nhìn thẳng anh ta. Ông bắt đầu kiếm việc để làm. Ông kéo ra một khúc gỗ, chuẩn bị chẻ gỗ ra. Vợ cả vừa mang thức ăn ra, định cho bọn trẻ ăn. Ông bố chồng lại gọi cô giúp, bảo đi lấy dụng cụ. Ông chuẩn bị làm việc, vợ cả mang dụng cụ tới. Ông bố chồng vừa làm, năm vừa nói Abu, suốt ngày không biết tự tìm việc làm. Nhà cửa bừa bộn cũng không dọn, lại không chịu ra ngoài kiếm tiền. Nhờ có vợ cả giúp, khúc gỗ cuối cùng cũng chẻ xong. Ông bố chồng nói mình mệt quá, ông cần nghỉ một lát, bảo vợ cả xếp gọn đống gỗ này, để tới mùa đông còn dùng sưởi ấm. Vợ cả làm theo lời dặn, bắt đầu dọn dẹp. Ông bố chồng lại hỏi Abu chưa về à? Vợ cả nói chưa, chẳng phải ông bảo anh ấy ra ngoài tìm việc sao, chắc không thể về sớm vậy được. Vợ cả bảo ông bố chồng đi nghỉ đi. Ông nói đứng vậy cũng được. Rồi ông nói với vợ cả, một mình chăm con chắc rất vất vả, tôi cũng không giúp được gì. Nếu bà mẹ chồng ở nhà, ít ra cũng giúp trông con được chút. Dù bà mẹ chồng hay gây chuyện, nhưng có bà ấy vẫn hơn không có. Bảo vợ cả đừng chấp bà ấy, dù sao bà ấy cũng là mẹ chồng. Ông bố chồng lại hỏi bà mẹ chồng rời nhà bao lâu rồi. Giờ tôi cũng lú lẫn rồi, nhiều chuyện nhớ không rõ nữa. Vợ cả nói cô cũng không biết bà mẹ chồng đi bao lâu rồi, cô cũng không để ý. Xem ra vợ cả hiểu ý ông bố chồng. Ông muốn gọi bà mẹ chồng về, nhưng vợ cả cố tình không tiếp lời, để ông tự suy nghĩ vậy. Con gái út rất quấn người quay phim, cứ nhìn chằm chằm anh ta. Không biết vì sao, đến giờ con bé vẫn không biết đi. Có thể dinh dưỡng không đủ, hoặc vợ cả bận việc nhà suốt, không có thời gian dạy con tập đi. Nhưng con bé bỏ rất nhanh. Trong lúc vợ cả dọn đồ, ông bố chồng đứng nhìn suốt, nhưng ông không có ý giúp. Có vẻ ông bố chồng còn điều muốn nói với vợ cả, nhưng lại không biết mở lời thế nào. Khi vợ cả dọn xong, ông bố chồng mới bắt đầu vào chuyện chính. Cuối cùng cũng lộ đuôi cáo. Ông bố chồng nói mình nhớ bà mẹ chồng, bảo vợ cả tới bệnh viện thăm bà ấy. Vợ cả nói mình rất ghét bà mẹ chồng, cô sẽ không đi. Nếu ông bố chồng nhớ bà ấy, ông tự đi là được, không ai cản ông cả. Lần này vợ cả khá cứng rắn. Thật ra cô nên làm vậy từ lâu. Đôi lúc cô nên học theo Soja, không phải học sự tàn nhẫn, mà là học cách suy nghĩ nhiều hơn. Làm sao để bà mẹ chồng phục vụ mình, thay vì trở thành kẻ thù. Đúng lúc này Abu quay về, trên tay anh còn mang ít đồ. Ông bố chồng hỏi có tìm được việc chưa. Abu nói chưa tìm được, nhưng mang về cho họ ít lựu. Ông bố chồng nói bảo mày đi tìm việc, không phải đi tiêu tiền. Ông bắt Abu ra ngoài tìm tiếp. Abu nói việc đâu dễ tìm như vậy. Ông bố chồng nói Abu còn cãi. Abu nói tôi mang lựu về cho ông. Ông vẫn không vừa ý. Rốt cuộc ông muốn gì? Như lần trước tôi vất vả tìm được việc, lại còn rất gần nhà. Ông qua gây chuyện khiến tôi bị đuổi. Mới ở nhà được một ngày, ông lại bắt tôi ra ngoài tìm việc. Ông giỏi thì tự ra ngoài tìm thử đi. Ngày nào cũng ở nhà bắt nạt tôi. Trước đây tôi đối xử tệ với vợ cả, ông mắng tôi còn hiểu. Giờ tôi đối xử tốt với vợ cả, cũng yên tâm làm việc kiếm tiền. Ông vẫn mắng tôi. Ông nói đi, tôi phải làm sao ông mới vừa lòng. Không khí hôm nay rất căng thẳng, xem ra hai người sắp cãi lớn. Nói xong Abu ngồi xuống ăn lựu. Ông bố chồng hỏi Abu có nhớ bà mẹ chồng không. Abu nói mình không nhớ, giờ bà ấy không ở nhà yên tĩnh biết bao. Ông bố chồng nói mình nhớ bà ấy, bảo Abu tới bệnh viện thăm, xem bà mẹ chồng giờ ra sao. Abu nói mình không vào được, vì đó là bệnh viện phụ nữ. Lần trước đã nói với ông rồi, nếu ông không tin, ông tự đi mà xem. Ông bố chồng nói ông cũng muốn đi, nhưng chân đau dữ dội, không thể đi xa như vậy. Chuyện kiểu này nên để Abu và vợ cả làm. Dù sao bà mẹ chồng cũng là bề trên, dù trước đó có làm sai cũng nên thông cảm.
Dù ông bố chồng nói thế nào, Abu và vợ cả đều không để ý. Vợ cả bắt đầu bóc lựu, Abu đi lấy dụng cụ cho vợ cả. Hai người ngồi xổm cùng nhau bóc lựu, xem ra ông bố chồng sắp nổi giận rồi. Mọi chuyện cuối cùng đều trút hết lên Abu. Ông bố chồng trách Abu sao không đi tìm ba mẹ chồng. Vợ cả nói, ông bố chồng làm vậy hơi quá. Ông bố chồng bảo vợ cả đừng xen vào, rồi hỏi cô còn muốn căn nhà này không. Vợ cả nói thẳng, vậy thì đổi tên nhà sang cho tôi đi. Ông bố chồng nói chưa tới lúc, Abu liền nói với ông, ngoài lấy căn nhà ra uy hiếp vợ cả, ông còn làm được gì nữa. Ông bố chồng nói nhà là của ông, muốn cho ai là quyền của ông. Ông lại bắt Abu đi tìm ba mẹ chồng, không gặp được bà thì đừng về. Ông bố chồng đã thay đổi, tìm ba mẹ chồng chỉ là cái cớ. Ông thực chất muốn xem Soja đã sinh chưa. Xem ra ở đâu cũng giống nhau, đều có chút trọng nam khinh nữ. Ông bố chồng vẫn thích cháu trai hơn. Vợ cả lại tới xin cho Abu. Ông bố chồng nói xin cũng vô ích. Abu bắt buộc phải tìm ba mẹ chồng về. Vợ cả hỏi Abu, lần trước anh tới bệnh viện, bác sĩ nói thế nào? Abu nói bác sĩ không cho anh vào, vì bệnh viện phụ nữ chỉ cho phụ nữ vào. Cả cô cũng không vào được, vì họ chỉ cho một người chăm sóc vào. Giờ ba mẹ chồng ở trong đó, thì không ai vào được nữa. Không rõ Abu nói thật hay không, nhưng đã khiến ông bố chồng tin. Ông bố chồng đứng sững tại chỗ, nhưng một lát sau, ông lại nghĩ ra cách khác. Ông bảo Abu ra cổng bệnh viện chờ, chỉ cần đợi ba mẹ chồng ra là gặp được. Abu hỏi ông biết bà khi nào ra không? Nếu bà ở trong cả ngày, tôi đứng ngoài chờ cả ngày sao? Thấy Abu vẫn không chịu đi, ông bố chồng lại bảo vợ cả khuyên anh. Vợ cả nói cô sẽ không khuyên, Abu có suy nghĩ riêng, cô cũng không khuyên nổi. Abu nói cách này là do ông bố chồng nghĩ ra, thì ông tự ra ngoài chờ ba mẹ chồng đi, anh còn việc khác phải làm. Ông bố chồng cầm một cây gậy, ông lại đuổi Abu đi tìm ba mẹ chồng. Ông nói Abu bất hiếu với mẹ mình, mấy ngày rồi không về, mà cũng không lo lắng. Abu cũng cầm một cây khác, anh nói ông bố chồng đã đuổi anh, thì anh sẽ động tay lại. Vợ cả sợ họ đánh nhau, nên lại bước tới. Cô bảo ông bố chồng bớt giận, Abu đã từng đi rồi, chứ không phải không đi. Bảo ông đợi thêm vài ngày, biết đâu bà mẹ chồng tự quay về. Ông bố chồng nói vợ cả giờ banh Abu, có phải mọi người đều không muốn bà ấy về? Vợ cả nói thẳng, mỗi lần bà mẹ chồng về đều bắt nạt tôi, ông cũng thấy rõ rồi. Ông thật sự muốn tìm bà ấy, thì tự đi đi, không ai cản ông cả. Ông bố chồng nói mình sức khỏe không tốt, không đi được. Abu nói nếu ông không đi được, thì cứ ở nhà chờ, chúng tôi đều không đi. Ông bố chồng lại định đánh Abu. Abu đang chải tóc cho con gái cả. Hôm nay, anh định dẫn vợ cả và các con ra ngoài chơi một chuyến, tránh ở nhà lại cãi nhau với ông bố chồng. Abu thu dọn xong, lại khoác thêm áo ngoài. Anh bảo vợ cả dừng tay, muốn dẫn cô đi dạo phố. Họ đã lâu rồi chưa ra ngoài chơi. Vợ cả nghe vậy cũng rất vui. Cô bảo Abu đợi một lát, dọn xong là đi ngay. Lúc này ông bố chồng nằm dưới đất lên tiếng. Ông không cho Abu đi chơi, muốn đi thì tự đi một mình, hoặc đi tìm việc, hoặc đi tìm ba mẹ chồng. Tóm lại là không được đi chơi. Abu không thèm để ý. Anh lại gần vợ cả, nói nhỏ vài câu, rồi gọi con gái cả cùng vào trong nhà. Một lúc sau, Abu lấy khăn trùm đầu ra, anh quấn khăn cho con gái cả. Anh nói con bé đã lớn rồi, ra ngoài cũng nên ăn mặc chỉnh tề. Xem ra Abu không định nghe lời ông bố chồng, anh vẫn muốn dẫn vợ con ra ngoài chơi. Vừa sửa soạn xong cho con, ông bố chồng liền gọi Abu. Ông hỏi, giờ con không nghe lời nữa sao? Mấy người vẫn muốn đi chơi à? Abu đáp, đúng vậy, họ không muốn ở nhà nữa. Nếu ông bố chồng thấy cô đơn, cũng có thể đi cùng. Ông bố chồng nói, ba mẹ chồng và Soja đã rời nhà mấy ngày rồi, giờ cũng không có tin tức gì, cũng không biết con của Soja ra sao. Con không lo lắng, con có tâm trạng đi chơi. Abu nói với ông, ba mẹ chồng và Soja chắc không sao, con có lo cũng không vào được. Họ không ở nhà cũng tốt, nhà cửa yên tĩnh vài ngày. Nếu ông nghĩ con lừa ông, thì cứ lên thành phố tìm họ, xem ông có vào được không. Hơn nữa, ở nhà mãi cũng ngột ngạt, ra ngoài chơi chút cũng không sao. Sao ông cứ không đồng ý? Hay ông lại muốn đánh con? Ông bố chồng mắng Abu vô trách nhiệm. Soja sắp sinh rồi, mà con không lo chút nào, ít nhất cũng nên biết tin tức của họ. Lúc này con gái cả nghe có người gõ cửa, nó chạy báo cho mẹ, bảo ra mở cửa. Vợ cả mở cổng, thấy một người lạ che kín người. Vợ cả hỏi anh ta tìm ai. Anh ta nói đến tìm ông bố chồng, rồi chống gậy bước vào. Vợ cả báo với ông bố chồng có người tìm. Abu cũng đi ra đón. Anh niềm nở mời người đó vào nhà. Có một người lạ tới, anh ta gọi đích danh ông bố chồng, nhưng ông không quen biết.
Người lạ còn bảo vợ cả đi lấy gối tựa cho mình. Anh ta nói ngồi đất rất không thoải mái, muốn ngồi chỗ mềm hơn. Abu hỏi ông bố chồng người này là ai. Người lạ còn dùng gậy gõ vào Abu, nói Abu chắn chỗ ngồi của mình. Xem ra người lạ này không phải đến với ý tốt. Vợ cả mang gối tựa ra, người lạ liền ngồi phịch xuống. Anh ta lại bảo vợ cả đi pha trà. Lúc này ông bố chồng hỏi anh ta là ai, vì ông thật sự không quen biết. Người một lạ nói với ông bố chồng, bây giờ không quen không sao, lát nữa sẽ quen thôi. Nói rồi rút từ túi ra một tập giấy tờ. Anh ta gọi mọi người lại gần, nói có chuyện cần công bố. Người lạ nói mình tới để đòi tiền, rồi đưa giấy tờ cho vợ cả xem. Anh ta nói trên đó có chữ ký của Soja. Lần này Soja ốm tốn rất nhiều tiền, toàn bộ đều là tôi ứng ra. Vợ cả nhìn kỹ chữ ký trên giấy, đúng là chữ của Soja. Abu nói người ở đây không liên quan đến Soja, chúng tôi đang chuẩn bị ly hôn. Người lạ nói, anh chính là Abu phải không? Anh có chối thế nào cũng không được, vì Soja là vợ của anh, chuyện của cô ấy là chuyện của anh, phải nhận trách nhiệm, phải trả tiền. Abu đứng bật dậy định ra tay, vợ cả vội ngăn lại, rồi đưa lại giấy tờ cho người lạ. Ông bố chồng cũng bảo Abu bình tĩnh. Abu nói, ai biết giấy tờ đó có thật hay không, biết đâu họ thông đồng tới lừa chúng ta. Ông bố chồng nói với Abu, đã có giấy tờ mang tới, lại có chữ ký của Soja, chúng ta nên cân nhắc nghiêm túc. Abu nói, ông tin lời một người lạ sao? Dù sao tôi thì không tin, hơn nữa tôi cũng không có tiền. Ông tin thì ông tự giải quyết đi. Người lạ nói không đưa tiền cũng được, lấy căn nhà này làm vật đảm bảo, tôi cũng không phản đối. Abu nói với người lạ, chắc chắn anh và Soja đã bàn bạc từ trước, cô ấy sớm đã nhòm ngó căn nhà này, giờ anh lại đưa ra yêu cầu như vậy, chẳng đáng nghi sao? Abu quay sang nói với ông bố chồng, ông thấy chưa, đều nhắm vào căn nhà của ông. Người một lạ nói có giấy tờ, có chữ ký, các người chối cũng không ích gì, hoặc đưa tiền, hoặc đưa nhà, tự các người quyết định. Vợ cả mang hoa quả mời người lạ, nhưng anh ta hất đổ cả đĩa hoa quả, nói mình không tới để ăn, bảo họ mau nghĩ cách giải quyết. Anh ta không có thời gian dư, ngồi đây nghe họ nói nhảm. Chuyện này đúng là rắc rối lớn. Một người lạ cầm giấy tờ có chữ ký của Soja tới đòi tiền. Anh ta nói không có tiền thì lấy nhà. Vợ cả thấy ông bố chồng quá kích động, liền khuyên ông nên bình tĩnh. Trước khi làm rõ mọi chuyện, đừng vội quyết định. Vợ cả nói với người lạ, dù Soja là vợ của Abu, nhưng họ đã không còn tình cảm. Hơn nữa sắp ly hôn rồi, vì vậy những việc cô ấy làm bên ngoài đều không liên quan tới chúng tôi. Tiền là cô ấy vay, anh nên đi tìm cô ấy mà đòi, đừng tới nhà chúng tôi gây rối. Người lạ chỉ vào Abu nói, anh và Soja vẫn chưa ly hôn, nên chuyện cô ấy làm anh phải nhận và phải chịu trách nhiệm đến cùng. Hôm nay các người phải đưa tiền, nếu không, chúng tôi làm theo giấy tờ, trên đó còn ghi có thể dùng nhà để bồi thường. Nói rồi lại đưa giấy tờ ra cho xem. Anh ta còn nói với Abu, anh có xé giấy này cũng không sao, vì tôi còn một bản khác. Abu liếc qua liền nói giấy này là giả, là anh và Soja thông đồng với nhau. Abu nói với người lạ, muốn chúng tôi thừa nhận cũng được, đợi Soja và bà mẹ chồng về rồi nói, chúng tôi phải hỏi Soja cho rõ. Người lạ lại cầm giấy tờ lên, anh ta nói trên giấy viết rất rõ, các người chối cũng vô ích, hôm nay không đưa tiền, tôi sẽ gọi người trung gian tới phân xử, dù sao tôi cũng có giấy tờ, trên đó còn có chữ ký của Soja. Người lạ lại chỉ vào giấy tờ, nói viết rất rõ ràng, không có tiền thì đưa nhà. Abu nói nhà đâu phải của Soja, dựa vào đâu làm theo ý cô ấy, anh đi tìm cô ấy mà đòi tiền. Vợ cả kéo Abu đi, cô bảo Abu đừng để ý người lạ nữa, chỉ cần mặc kệ, anh ta sẽ sớm rời đi. Bên này ông bố chồng vẫn giải thích, Abu lại bước tới, bảo ông đừng nói nữa, chẳng phải hắn chỉ muốn tiền sao, giờ tôi đi lấy cho hắn. Nói rồi Abu vào trong nhà, anh lấy ra $100, rồi đưa tiền cho người lạ. Người lạ ném trả lại ngay, nói $100 còn không đủ ăn, bảo Abu cất đi. Soja đã lấy của tôi $1.000, anh đưa chừng này mà muốn đuổi tôi sao? Ông bố chồng hỏi Abu, chẳng phải anh không có tiền sao? Vậy số tiền này từ đâu ra? Abu không trả lời, anh bảo người lạ mau rời đi, nếu không thì cả $1 cũng không đưa. Vợ cả khuyên mọi người bình tĩnh, cô lại mang hoa quả mời người lạ, nhưng người lạ lại hất đổ hoa quả. Anh ta nói không có tiền thì hôm nay không đi. Bố chồng giải thích, nói căn nhà này đứng tên ông ta, không liên quan gì tới Soja. Soja vay tiền, muốn đòi nhà thì đi tìm Soja, ông ta không đưa. Vợ cả kéo Abu rời đi, có lẽ đi bàn cách đối phó. Một lúc sau họ quay lại, Abu nói anh và Soja đúng là chưa ly hôn, anh cũng không muốn cãi nhau với người lạ, nếu muốn anh nhận trách nhiệm thì đợi gặp Soja rồi nói. Ông bố chồng cũng nói, không thể nghe lời một phía của người lạ, ít nhất ông cần biết Soja đã lấy từng ấy tiền để làm gì. Khi làm rõ mọi chuyện, chúng tôi sẽ cho anh câu trả lời thỏa đáng. Người lạ nói với ông bố chồng, ông ta không quan tâm mấy chuyện đó,
cũng không biết tiền dùng vào việc gì, dù sao ông ta có giấy tờ trong tay, các người không thể chối. Ông ta lại hỏi Abu, Soja sắp sinh rồi, anh không muốn đứa trẻ trong bụng sao? Ông bố chồng nói con thì chắc chắn phải nhận, nhưng chúng tôi đã nhiều ngày không gặp họ, thật sự không rõ tình hình. Anh cho chúng tôi vài ngày suy nghĩ thêm, ít nhất phải gặp được Soja hoặc bà mẹ chồng rồi hãy nói. Nếu không gặp được họ, anh cũng không nhận được gì. Vợ cả mời người lại uống trà, uống xong thì mau rời đi. Cô không muốn gặp anh ta, càng không muốn gặp Soja. Quan hệ giữa hai người ra sao, cô cũng không muốn hỏi, nhưng chắc chắn anh quen Soja hoặc có quan hệ rất thân với cô ấy. Nếu không sao lại đưa nhiều tiền như vậy, hoặc là hai người đã bàn sẵn, âm mưu quay lại chiếm nhà. Dù sau khi về anh nói với Soja, căn nhà này là của tôi, ông bố chồng đã hứa cho tôi rồi, bảo cô ấy đừng nhòm ngó nữa. Abu cũng nói thời gian đã đủ rồi. Anh về hỏi Soja rốt cuộc muốn gì, người lạ vẫn khăng khăng, hôm nay nhất định phải lấy được tiền. Abu lần nữa cảnh cáo, nếu không đi anh sẽ động tay, nói rồi bắt đầu dạy cho hắn một bài học. Ông bố chồng lại còn đứng ra can ngăn, xem ra ông thật sự tin lời người lạ. Có lẽ ông lo cho cặp song sinh. Người lạ bảo ông bố chồng dừng lại, nói mình sẽ rời đi trước, cho họ chút thời gian để suy nghĩ cho kỹ, sau này ông ta sẽ còn quay lại. Vợ cả nói với hắn, về bàn lại với Soja đi, mưu kế của các người quá giả. Ra tới ngoài, người lạ còn bảo họ cứ đợi đấy, ông ta sẽ đòi được tiền. Nói xong thì rời đi. Sau khi người lạ đi, ông bố chồng bắt đầu trách Abu, nói anh không nên ra tay với người lạ, có khi Soja thật sự đã lấy tiền. Abu nói với ông, dù có lấy tiền thật thì cũng phải để Soja chịu trách nhiệm, căn nhà tuyệt đối không được giao ra, nhà này là của vợ cả, ông mau chuyển tên sang cho vợ cả đi, như vậy Soja sẽ không còn dòm ngó. Ông bố chồng nói cho ông thêm thời gian để ông suy nghĩ lại. Xem tới đây là hết rồi, hẹn các bạn vào 11 giờ trưa nay.